con người yêu cũ có chồng có con mà nó vẫn nhắn tin với em đòi quen lại thì sao anh? Thì bạn phải gắt đấy. Làm gì làm em bạn, nói chung là còn đang được sử dụng internet, đang sử dụng phone với điện thoại này kia hay là máy tính để xem anh Piu ấy thì cố gắng mà giữ mình em bạn, chứ không thì phải đến lúc một là thì phải trong viện nó cũng khó xài, hai là trong tù nó cũng thì phải đéo có internet hay là có cái gì đâu. Đời nhiều khi cái sướng ấy thì phải nhớ sướng lắm, nhưng mà thì phải đến lúc khổ đéo ai chịu khổ thay em vào đâu em ạ. Chúc em may mắn nhá. Có một bạn hỏi là stress quá thì làm sao? Bạn có nhiều cách, tùy theo cái gu của bạn là gì. Bạn có thể đi thiền, bạn có thể lên chùa, bạn có thể đi đập đá phá ke, bạn có thể đi cà phê, bạn có thể đi, tùy vào cái sự lựa chọn của các bạn. Cái sự lựa chọn đấy của các bạn nó như thế nào thì nó quyết định cuộc sống của các bạn thôi. Cuộc sống thì phải stress. Một cuộc sống mà không có stress, không có lo lắng, không có quan tâm, không có trách nhiệm thì một, bạn là một thằng vô dụng. Hai, bạn là một thằng vô trách nhiệm. Và cuối cùng ấy, bạn ấy là một thằng gần như cuộc sống của bạn nó nhạt nhẽo, vô vị và nó không đáng để phải sống. Một lần trong đời mình sinh ra để được sống mà không có stress thì mình không hiểu được. Thế thì hàng ngày bạn nghĩ thì ăn ngủ ỉa, trịch đái, làm gì nữa. Mà trịch cũng phải suy nghĩ nha. Trịch ai, trịch như thế nào, con này nó thích như thế nào, thằng kia thích ra sao, trịch xong có cần phải trách nhiệm không? Nếu như không có trách nhiệm thì là tình cảm hay là tiền bạc, mà tiền bạc thì là bao nhiêu tiền, hiểu không? Ví dụ như là giá là 5.000 mà mình trả 10.000, có nghĩa là mình phá giá, như thế là anh em không đồng tình. Mà 10.000 mà trả có 5.000 xong bỏ chạy, anh em cũng không đồng tình. Như thế người ta gọi là không đáng mặt đàn ông. Đừng bảo là stress, tôi nói thật mà chuyện ăn gì thôi cũng phải suy nghĩ. Bây giờ ông ăn nhiều, ông mỡ máu, ông các thứ, hiểu không? Ông uống cái gì thôi, nhậu nhiều cũng chết. Đá lưỡi không Piu. Hoàng Quốc 10.000 để đá lưỡi mà lại với con trai thì nói là không bạn ạ. Nếu như mà con trai mà đá lưỡi thì khoảng 10.000 đô, 200 triệu không được. Chắc khoảng đâu đó 10 tỷ là 50 tỷ ấy. Còn nếu mà với con gái thì không cần. 10.000 thì mình có thể mời bạn lại một cốc cà phê cũng được. Cứ gái mà trên 18 dưới 25 thì ok. Anh Piu ơi, em bị nhát gái, em đang thích một bạn mà anh chỉ em cách bắt chuyện. Anh cũng bị nhát gái. Thôi chết rồi, anh cũng bị nhát gái mà. Rất là hãm lìn, có hai bạn nữ bảo với mình. Không phải cùng lúc, hai lúc khác nhau, hai chỗ khác nhau. Anh thì chắc là nhiều gái thích lắm nhở, nên là thôi em không nói thích anh nữa. Bỏ mẹ, gặp nhau mà lại nói câu đấy là như thế nào? Hai đứa đang nói chuyện với nhau. Anh ơi, chắc anh nhiều gái thích lắm nhỉ? Thế thì thôi em không nói anh thích anh nữa. Như thế là có thích tao hay không? Mà quan tâm mẹ thì có bao nhiêu đứa đang thích, đúng không? Đúng không? Bây giờ mình đang ở đây với nhau, mày thích tao thì mày ăn tâm với mẹ đi. Mày nó nói thế làm bây giờ mình nói làm sao? Mình nói là không phải đâu. Không có gái thích anh đâu, câu đấy là câu xạo lồn đúng không? Đúng rồi, có nhiều gái thích anh lắm. Thế thì nhưng mà em cứ nói thích anh đi, như thế là mình cầu cạnh nữa à? Đúng không? Nó để mình vào mà cái thế đéo biết trả lời làm sao cả, ok? Cái giây phút đấy mình im lặng, đéo biết phải tiến thoái lưỡng nan làm sao cả, đúng không? Đừng nói con mẹ này cả, lao vào nhau cho nó nhanh, hiểu không? Anh chưa vợ, em chưa chồng, nhanh khẩn trương. Anh chắc là nhiều bạn nữ thích anh lắm nhỉ? Thế thì thôi em không nói thích anh nữa. Đừng bao giờ nói những câu hãm như thế. Kể cả con trai cũng vậy. Em ơi, anh biết là em rất là hot girl, rất là sexy, rất là nổi tiếng, nhiều người thích em lắm. Thế là mình nghĩ chắc là thôi anh cũng không nên nói ra cái điều anh thích em. No, nó trả lời sao? Bạn hỏi một câu bạn phải mong là cái câu trả lời nó như thế nào. Hỏi những câu người ta đéo biết trả lời sao, đừng bao giờ, ok? Một nhát thì nằm yên nhắm mẹ con bắt lại, ok? Người ta làm gì mình phải làm, ok? Còn bạo ấy thì phải bảo là mày làm như người ta làm cho. Còn cả hai đứa cùng bạo không phải là gu của anh, sorry. Anh Piu có thể tâm sự làm thế nào để làm được một YouTuber không? Anh thấy mọi người bây giờ rất là thích làm YouTuber, thích làm streamer. Anh thì anh vẫn chỉ có một lời khuyên dành cho tất cả mọi người thôi. Nên trau dồi, nên dành thời gian. Có một thứ mà bọn em đang rất là nhiều hơn những người khác mà bọn anh đang ngày càng ít lại. Đấy là thời gian dành cho bản thân bọn em. Bọn em bây giờ đang vô tư, vô lo, vô nghĩ. Bọn em không có phải trách nhiệm gì. Nên là khi bọn em quyết định làm cái gì hoặc mong muốn làm cái gì ấy, bọn em thường theo ý thích nhất thời. Bọn em phải nhìn bản thân xem bọn em làm YouTuber thu nhập sẽ được bao nhiêu một tháng. Ví dụ như là kênh của anh em thấy không, mặc dù là số sub cao chẳng hạn nhưng mà view video nó không cao. Cái của anh nó hơi đặc trưng, cái kênh của anh nó buồn cười lắm. Fanpage của anh cũng vào tầm bình thường. Nói chung là mọi người biết anh nhiều nhưng cái video của anh nó không cao. Một kênh to kiểu gì cũng phải làm với nhiều người đó. Và đến em có thể làm được 5-6 năm hoặc là tối thiểu phải 2-3 năm không. Anh chưa thấy ai làm 1 năm hoặc là nửa năm mà có số tiền
cực khủng cả. Đấy là các bạn nên suy nghĩ cho kỹ. Với các bạn có thể nghĩ là mấy chục triệu là nhiều, không hề nhiều đâu các bạn. Mấy chục triệu không nhiều một tí nào cả, bởi vì khi các bạn làm các bạn chia cho người này kia, mỗi người được ít. Các bạn chưa làm ra tiền thì mấy triệu là nhiều, các bạn làm ra mấy triệu rồi các bạn lại thấy mấy triệu nó nhỏ, bởi vì các bạn phải chăm sóc cho bản thân các bạn. Bây giờ các bạn bảo bao nhiêu tiền là nhiều, mình không biết như thế nào là nhiều. Có lẽ là một tháng bây giờ khoảng 20-30 triệu thì còn đủ sống ở Việt Nam. Nhưng đấy, các bạn đang ở chung với bố mẹ hay các bạn ở riêng? Ở chung với bố mẹ thì mình nói thật các bạn, 5 triệu cũng là nhiều. Tiền điện đéo phải đóng, tiền ăn đéo phải đóng. Thế nhưng mà rồi đến một ngày bố mẹ các bạn ốm một phát, người già mà, mấy chục triệu tiền khám, mấy trăm triệu tiền chữa, lúc đấy 5 triệu ấy, muối bỏ bể. Bọn em đừng chỉ nói là mình thích một cái việc A, việc B, việc C gì đó. YouTuber hay là kỹ sư hay là bác sĩ, tất cả mọi ngành nghề trong cuộc sống này để kiếm tiền thì đều đòi hỏi sự chăm chỉ, kiến thức, kinh nghiệm và cả đầu óc. Đến cả đừng nói đùa nhau rằng là đi làm công nhân, đi làm nông dân không cần kiến thức. Xin lỗi em, đi làm nông dân mà không có cha truyền con nối lại những cái kỹ năng làm sao để cày cấy, mùa màng, bão lũ, nắng mưa, lúc nào thì bón phân, lúc nào thì gặt cỏ. Đấy là gì? Đấy là kiến thức đấy. Bọn em đừng bao giờ chỉ nhìn thấy ánh hào quang của bất kỳ một ngành nghề nào. Ngành nghề nào mà làm được ra tiền, kiếm được nhiều tiền cứ làm. Nhưng tất cả sẽ đều đòi hỏi sự đánh đổi hết. Không có cái gì là ngồi mát ăn bát vàng cả. Câu hỏi của em về việc 18 tuổi thì theo bố mẹ hay là theo bản thân? Anh đến giây phút này 27 tuổi, anh không phải là một người biết nghe bố mẹ. Anh đi xa gia đình từ năm anh 15 tuổi thì đương nhiên bố mẹ anh đâu có quyết được cái gì cho anh, và đâu có thể ở gần. Bố mẹ con không ở gần để tác động được cơ. Chỉ khoảng 2 năm, 4 năm đổ ở đây là khi anh khoảng 24 tuổi là anh bắt đầu học xong ra trường đi làm tất cả các thứ ấy. Anh rất là thích nói chuyện với lại bố anh và mẹ anh. Mẹ anh thì thường nghe thôi, vì mẹ anh thì chỉ lo trong gia đình thôi. Mà anh rất là thích nói chuyện với bố anh, người mà trước đây không bao giờ thích nói chuyện cùng. Không bao giờ, bởi vì cái góc nhìn quan điểm của anh và bố anh rất là khác nhau. Nhưng 4 năm đổi ở đây anh rất là thích nói chuyện với bố anh. Vì thứ nhất, bố anh có thể không đi nhiều bằng anh, không biết nhiều bằng anh, không nhìn thấy nhiều thứ bằng anh, nhưng bố anh sẽ luôn luôn có một góc nhìn của một người từng trải hơn anh. Điều đấy là điều anh sẽ không bao giờ thay đổi được. Sẽ có một góc nhìn mà an toàn hơn anh. Vì sao? Vì bố mẹ anh thương anh. Anh làm gì cũng được, nhưng bố mẹ anh sẽ có một cái góc nhìn để ít xảy ra những cái mà nó gây ra sự buồn phiền hay nguy hiểm hay không tốt cho anh. Vậy thì tại sao em hay anh hay bất kỳ một ai trong cuộc sống này có thể đi ra ngoài kia ngồi nhậu với bạn, cà phê với gái để có được góc nhìn của họ, một cái góc nhìn có thể chỉ có lợi cho họ hoặc có lợi cho cả hai, hoặc là chẳng có lợi gì cả, chỉ một cái góc nhìn phong long trên cái thế giới này. Thì tại sao cái thời gian đấy hay cái góc nhìn đấy em không thể dành cho một người mà cái góc nhìn của họ sẽ tốt, tối thiểu là chưa biết có được cái gì hay không, nhưng họ đảm bảo cái tốt cho em đã. Vì vậy để trả lời là chỉ làm theo em hay là làm theo bố mẹ em, nó không quá quan trọng bằng việc em có ngồi lại và nói chuyện được với bố mẹ em hay không. Để bố mẹ em hiểu em hiểu bố mẹ em. Em đừng bao giờ bảo là bố mẹ em không hiểu em. Hiểu thế đéo là được. Bản thân em còn đéo biết em muốn gì. Em có chắc là những gì em đang mong muốn làm ở tuổi 18 này 10 năm sau em sẽ muốn làm không? Khoảng 4 năm ở đây là anh có chuyện gì không? Anh có một cái đặc biệt mà anh cảm thấy được là anh sẽ rất là khác những người khác trong cuộc sống. Đấy là anh ấy nói chuyện được với gia đình anh rất là nhiều. Gần như trong 4 năm rồi ở đây anh cái tần suất nói chuyện với bố mẹ anh ngày càng nhiều hơn. Có những ngày biết không, ngày nào anh cũng gọi điện về nhà. Ví dụ như là bọn em là gọi điện nói chuyện với người yêu buôn hàng mấy tiếng đồng hồ đúng không? Anh có thể buôn với nhà anh mấy tiếng đồng hồ. Anh kể tất cả mọi cái mối quan hệ mà anh có trong cuộc sống. Kể là bạn anh như thế nào, bạn anh đi ăn ra sao, anh đi thì anh sếp anh là người như thế nào, đồng nghiệp anh là người ra sao, tình cảm của anh như nào. Ngày trước anh ghét nói chuyện tình cảm lắm bởi vì có nhiều vấn đề xảy ra. Nhưng bây giờ chỉ cần hơi thích ai thì anh cũng kể, và bố mẹ anh có những góc nhìn rất là thú vị. Bố mẹ anh không hề già cỗi một tí nào. Bố mẹ anh có những cái góc nhìn rất là buồn cười luôn đấy, buồn cười còn hơn là thanh niên bây giờ luôn. Và anh cảm thấy được là người bạn tuyệt vời nhất mà anh có đến tận bây giờ. Và tất nhiên là không thân nhất, bởi vì có những cái mình không thể nói bố mẹ mình được đúng không? Dù sao vẫn là bố mẹ và con cái, nhưng mà người bạn tuyệt vời nhất và anh không muốn mất nhất lấy chính là bố mẹ anh. Con người yêu cũ, có chồng có con mà nó vẫn nhắn tin với em đòi quen lại thì sao anh? Bạn mới gắt đấy. Làm gì làm em bạn, nói chung là còn đang được sử dụng internet, đang sử dụng phone với điện thoại này kia hay là máy tính để xem anh piu ấy thì cố gắng mà giữ mình em bạn, chứ không thì phải đến lúc
một là thì mẹ trong viện nó cũng khó xài, hai là trong tù nó cũng thì mẹ đéo có internet hay là có cái gì đâu. Đời nhiều khi cái sướng ấy thì mẹ nhớ sướng lắm, nhưng mà thì mẹ đến lúc khổ đéo ai chịu khổ thay em được đâu em ạ. Chúc em may mắn nhá.